Thì xin chào mọi người. Hôm nay là thứ bảy. Thì hôm nay là mình muốn giới thiệu những cái cục slime mà mình giới thiệu nha. Mình đã làm ở shop của mình. Mình nghĩ mọi người nên mua slime ở shop của mình đi. Thì mình đã có rất là nhiều video về scratch quà của Thanh Mai Channel rồi, và một số quà ở shop nữa. Nhưng mà shop của mình hầu hết chỉ bán slime thôi, không hề bán gì khác luôn nha. Có một số cái bán squishy nữa, nhưng mà nó chưa nhập được những cái squishy kiểu như là squishy khổng lồ á. Mình định nhận một cái space squishy như vậy nè, dễ thương lắm. Nhưng mà bé squishy này vẫn chưa nhập vào được, buồn tiếc. Đây, slime này kiểu dạng là slime butter đó. Cái slime này mình quên cái tên đọc tiếng Anh của nó rồi, nhưng mà nó có chữ butter đó. Slime này mình gọi là slumber. Vì cái slumber này nó có cái mùi, ở dạp phim mình đã mua được cái hương liệu rất là thơm. Slime này rất là xốp, rất là mịn và rất là mềm. Slime này, tất cả những cái cục slime mà mình đưa ra đều là 30k hết. Còn cục slime siêu lớn thì tầm khoảng mình nghĩ là cục lớn nhất là nhiều nhất là 70k, bé nhất là 10 hoặc 20k nha. Tiếp theo là slime bé mực. Mọi người đã đọc cái câu chuyện Cuộc xâm lăng của bé mực bao giờ chưa? Mình đã đọc câu chuyện đấy rồi. Nó rất là hay, và cái màu của bé mực ấy rất là đẹp, vậy nên mình đã làm slime này tượng trưng cho bé ấy. Cái mùi này có mùi của bánh ngọt, vì mình không có cái mùi hương kiểu như là cái mùi của bé mực á, vậy nên không có cái hương đó, vậy nên mình phải lấy tạm. Tiếp theo là slime bí ẩn. Mình vẫn chưa đặt tên cho nó, nhưng mà mình nghĩ gọi nó là slime bí ẩn. Rất mềm. Mình còn bán cả slime shop, nhưng mà những cái slime shop thì mình hôm nay không giới thiệu được. Vậy nên mọi người lại đến ngày mai hoặc là ngày kia nha. Vì mình được nghỉ 3 ngày, vậy nên mình có thể giới thiệu những cái cục slime của mình nhé. Tất cả những cục slime này đều là 30k hết nha mọi người. 30k. Nếu mà mọi người mua được một bộ slime trên đây, bộ 3 slime này thì hết tất cả 90k, thì phải nhớ là vậy. Thì mọi người sẽ được tặng Kha một khối rất là yêu thích luôn. Mọi người biết là gì không? Là gì nhỉ? Quên rồi. Cái dung dịch rơm miệng Denicon lộn cái vỏ không. Dung dịch rơm miệng Denicon thì mọi người sẽ được nhận sau khi mua slime nha. Nhớ mua hết bộ 3 này để còn được nhận dung dịch rơm miệng Denicon miễn phí luôn nha. Còn nhiên tiền ship thì 399 hòa chấm, thì mọi người hãy nghĩ ra nha. Thôi, video của mình đến đây là kết thúc. Đừng quên like, share và subscribe trên kênh cho mình nhé. Bye bye và hẹn gặp lại.